Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Mình là Ngôi Nhà Mơ Ước 1. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Cái tình huống mà mình được đặt ra để giải quyết trong cái video lần này mà mình chia sẻ là nếu như mình có một cái mảnh đất chuẩn bị xây dựng với cái chiều rộng mặt tiền là 7m, nhưng mà cái chiều sâu nó rất là hạn chế khoảng 8m, hoặc là 9m hoặc là 10m thôi, thì cái mẫu nhà của mình sẽ lên cái phương án như thế nào, và mình sẽ có những cái phương án nào để mình lựa chọn cho những cái mẫu nhà mà cái chiều rộng mặt tiền nó tương ứng gần với cái chiều sâu các bạn. Nếu như mình sở hữu một cái mảnh đất và chiều rộng mặt tiền của mình đó là nó rộng, đây chính là một cái lợi thế rất là lớn, vì nó rất là nhiều những cái phương án để mình lựa chọn cho cái mặt tiền các bạn. Và cái mặt tiền của mình nó sẽ rất là hoành tráng, nó rất là đẹp, vì cái chiều rộng mặt tiền khoảng từ 7m trở lên là nó được xem như là nó hoành tráng nha các bạn. Tuy nhiên cái chiều sâu của mình nó lại hạn chế, chính vì vậy mà để tối ưu hóa cái diện tích xây dựng thì mình không có thực hiện cái phương án nhà chữ L cho những cái mẫu nhà với cái chiều rộng mảnh đất như thế này được, và mình sẽ thiết kế một cái phương án là tối ưu hóa cái diện tích sử dụng nha các bạn. Vì sao mà mình lại nói đến như vậy các bạn? Vì mình nhận được hai cái comment của hai bạn nhờ mình tư vấn. Một bạn tên là Vũ Nguyên, mình muốn làm nhà ngang 7m và dài là 9m. Bạn thiết kế cho mình để mình tham khảo, góp ý cho hoàn chỉnh. Và một cái comment của một bạn nữa là bạn Nguyễn Kim Liên. Bạn này muốn xây dựng một cái ngôi nhà nhỏ với cái chiều rộng mặt tiền là 7m và cái chiều sâu là 8m trên một cái mảnh đất nhỏ, và cái chi phí từ 150 triệu cho đến 200 triệu, và mong bạn tư vấn giúp mình. Mình là Đồng Phương ở Vĩnh Long. Khi mà mình nhận được hai cái comment của các bạn này thì mình quyết định là sẽ tư vấn cho hai bạn này một cái mẫu nhà với cái chiều rộng mặt tiền là 7m và cái chiều sâu là nó 9m. Mỗi người trong chúng ta sẽ sở hữu cho mình một cái mảnh đất có đặc thù và một cái vị trí riêng để chuẩn bị xây dựng, phải không các bạn? Có thể nói là không ai giống ai, nhưng mà trong cái comment của hai bạn này có một cái điểm chung là chiều rộng mặt tiền của hai các bạn này đều là 7m hết, nhưng mà cái chiều sâu nó khá là khiêm tốn. Một bạn là 8m và một bạn là 9m, và mình sẽ chia sẻ một cái mẫu nhà này để gửi đến cho hai cái bạn mà mình đã nêu ở trên, cùng với mọi người tham khảo một cái mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh. Mẫu nhà mà mình chia sẻ trong cái video này với cái chiều rộng mặt tiền là 7m và cái chiều sâu là 9m, được thiết kế đầy đủ công năng các bạn, với cái phần sảnh là rộng 1m, được thiết kế là mặt lồi mặt lõm, nhằm giúp tối ưu hóa cái diện tích sử dụng. 2 phòng ngủ, một nhà vệ sinh, một phòng khách và một phòng ăn nha các bạn. Có thể nói là được thiết kế đầy đủ công năng và rất là rộng thoáng các bạn. Và cái ngôi nhà này nó rất là phù hợp cho một cái gia đình trẻ, hoặc là gia đình hai thế hệ sử dụng cái ngôi nhà. Trong cái ngôi nhà này thì nó cũng rất là rộng rãi và rất là hợp lý. Và cái mẫu nhà lần này mình chia sẻ là mình sẽ lựa chọn một cái phong cách là bán cổ điển, được thiết kế là cái chiều cao nền là 750, tương ứng cho nó là 5 bậc tam cấp. Còn về cái phần thân nhà là cao 3,9m, cái phần mái là cao 3m nha các bạn, và được thiết kế đặt để theo cái phong cách bán cổ điển. Cái phần mái thì sẽ được thiết kế là 2 mái, còn cái phần sảnh thì sẽ được đúc bê tông 1m này nha các bạn. Và cái tông màu mà mình sử dụng cho cái ngôi nhà này là toàn bộ là cái tông màu trắng hết, và cái điểm nhấn lúc này là cái màu ghi xám của ngói nha các bạn. Mình chia sẻ một phần nữa là với cái mẫu nhà này thì mình cũng có thể rất là linh động về cái phần mái, nhưng mà trong cái video này thì mình chủ đích lấy cái phương án là nhà 2 mái. Nhưng mà nếu như trong trường hợp này mình không có thích cái phần 2 mái thì mình có thể chuyển xuống cái phương án là 1 mái hoặc là mái bằng, thì nó cũng vẫn rất là hợp lý nha các bạn. Cái mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản. Mình sẽ sử dụng những cái vòm bo tròn để tạo cái điểm nhấn mặt tiền cho cái ngôi nhà này. Và tại cái vị trí mặt lồi thì cũng sẽ thiết kế một cái cửa theo cái phong cách là vòm bo. Nhà trang trí ở cái phần này là một cái bồn hoa nhỏ xinh, giúp tạo nên một cái mảng xanh và một cái điểm nhấn cho mặt tiền này nó trở nên sinh động hơn. Còn về cái phần cửa thì cái cửa mặt tiền và cái cửa sổ 4 cánh thì mình sẽ chọn là cửa nhôm xin pha nha các bạn. Còn về cái cửa phòng cũng giống như là cửa sổ,
Còn lại thì mình sẽ chọn là cửa nhôm Jinhua hệ 1000 nhằm giúp cho ngôi nhà này nó giảm xuống cái chi phí xuống tối thiểu nhất. Đây là một cái mẫu nhà cấp 4 với cái diện tích xây dựng của nó là khá khiêm tốn các bạn, nhưng bù lại nó lại có một cái chiều rộng mặt tiền rất là hoành tráng là 7 m. Và nó rất là phù hợp để lên một cái phương án mẫu nhà đôi các bạn. Mình chia sẻ một phần để nhà đôi là nhà mà được tách ra làm 2 phần, một dãy là được thiết kế là những công năng riêng như là phòng thờ, phòng ngủ, và cái phía còn lại thì sẽ thiết kế là phòng khách, phòng sinh hoạt chung và nhà bếp nha các bạn. Đó người ta gọi đó chính là nhà đôi. Mẫu nhà này được thiết kế rất là đơn giản, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, và cái điểm nhấn của cái mẫu nhà này là những cái vòm bo tròn tại cái vị trí mặt tiền. Và cái điểm nhấn thứ nhì là cái phần mà 2 mái các bạn. Đây chính là 2 cái điểm nhấn mà các bạn rất là thường xuyên gặp, nhưng mà mình sẽ phối hợp nó vào trong cái mặt tiền của ngôi nhà này, tạo nên một cái cảm giác rất là mới mẻ và rất là sinh động cho cái ngôi nhà này. Mình cũng chia sẻ một phần nữa, và những cái vòm bo này là nó rất là nghệ thuật, và nó cũng mang lại một cái cảm giác rất là rộng thoáng. Khi mình có dịp đứng trong những cái vòm bo này thì cái cảm giác của mình như là đang đứng giữa một cái bầu trời rộng mênh mông vậy đó các bạn. Thì cái màu sắc của ngôi nhà này thì mình chủ đích phối duy nhất một cái màu là trắng. Tuy nhiên nếu như mình không có thích màu trắng thì mình có thể tiến hành phối lại cái màu mà mình yêu thích, ví dụ như là màu kem, màu trắng sữa, hoặc là mình sẽ nhấn những cái chỉ này bằng những cái màu khác thì mình sẽ tiến hành phối lại, thì nó cũng rất là hợp lý và rất là đẹp nha các bạn. Đây cũng chính là một phần mà mình thường xuyên chia sẻ những cái video mà bên mình chia sẻ những cái mẫu nhà này nhằm giúp cho mọi người có nhiều cái sự linh động hơn về màu sắc. Vậy tổng cái diện tích xây dựng của cái mẫu nhà này là 63 m² phải không các bạn? Và sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về phần giá xây dựng của mẫu nhà này là nó như thế nào. Thì được chia làm 2 phần. Phần thứ nhất là nhân công nó sẽ dao động 1,2 triệu trở lên 1 m² nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này thì nó sẽ dao động khoảng 4,2 triệu trở lên 1 m². Như vậy hoàn thiện cái mẫu nhà này lợp ton nha các bạn, mình không lợp ngói nha các bạn, thì nó sẽ tổng hết chi phí nó khoảng là 260 triệu. Với tổng chi phí của ngôi nhà này là 260 triệu, đây chính là một cái chi phí mà nó tương đối vừa phải, không quá xa tầm với của nhiều người, rất là phù hợp với những cái gia đình trẻ mới ra riêng, thành gia lập thất muốn xây dựng cho mình một cái tổ ấm để che nắng che mưa các bạn. Và thực hiện một cái mẫu nhà này xong thì mình có cái cảm giác rất là thích các bạn. Cái hiệu ứng của nó rất là đẹp và nó tạo nên một cái diện mạo mới, một cái điểm nhấn mới mà các bạn và kèm theo đó chính là những cái sự khác biệt mà các bạn nhìn thấy ở cái mẫu nhà này so với những cái mẫu nhà mà các bạn đã nhìn thấy trước đó. Vì sao mình quyết định thiết kế cái mặt tiền của ngôi nhà này là mặt lồi mặt lõm? Vì nhằm giúp tối ưu hóa cái diện tích sử dụng cho cái ngôi nhà này. Vì cái diện tích tổng xây dựng của ngôi nhà này nó rất là khiêm tốn, chỉ 63 m² thôi, mà cái nhu cầu sử dụng công năng của gia chủ thì cũng khá là nhiều. Vì cái điểm hay của mặt lồi mặt lõm là nó được tận dụng hết tất cả những cái diện tích sử dụng cái công năng của nó các bạn. Tuy nhiên về cái phần sảnh thì nó rộng chỉ 1 m thôi, nhưng mà mình sẽ sử dụng một cái nghệ thuật là cái lấn những cái bậc tam cấp này ra thêm là 0,5 tấc nữa, giúp cho cái phần sảnh này nó được rộng hơn, và tổng chiều dài của cái phần sảnh này nó là 1,5 m nha các bạn. Thật ra ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái mẫu nhà như thế này, đó chính là một cái niềm mơ ước của rất là nhiều bà con mình. Đó chính là một cái niềm mơ ước mà rất là lớn luôn các bạn. Có thể nói là cả cuộc đời sẽ xây dựng được một cái ngôi nhà như thế này. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ tư vấn gửi đến bạn Kim Liên và bạn Vũ Nguyên, với cái chiều rộng mặt tiền của mình là 7 m, nhưng chiều sâu của mình đã hạn chế là từ 8 cho đến 9 m. Kèm theo đó là mình cũng gửi cái mẫu nhà này đến cho mọi người tham khảo và lựa chọn trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh này, và video của mình đến đây là xin kết thúc. Bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.
Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người, vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của mẫu nhà cấp 4 theo phong cách bán cổ điển nhỏ xinh ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.